Vô miệng không? Nó không biết. Vô miệng rồi hả? Dạ hình như đó. Có cho con kia ăn không à? Đừng. Nó cất bự ghê đó hả? Chim nhỏ mà nó cất bự. Chim nhỏ mà cất bự. Vậy nó đúng một cục vậy đúng. Như thằng Trạc Nó á. ăn nhanh ghê hả? Ừ. Nó ăn nhanh. He tried to eat it. Ew! Đừng rốn. Kobe nào? Ôi à, Thấy không, con đứng giữ luôn. Con những kêu cái giọng khác này.
tấm mưa về đó hả? Tấm mưa về chưa?